Cái nội dung hôm nay là nó có nối tiếp cái phần 2 của 6 cái điều cấm kỵ trong đầu tư. Thế vậy là cái điều thứ tư, cái cấm kỵ ở đây tôi muốn nhắc đến cho anh em đó là cái dùng cái đòn bẩy tài chính ấy, là bắt buộc chúng ta phải dùng. Nhưng chúng ta dùng nó phải dựa trên cơ sở hiểu biết, có tính toán. Làm kinh doanh, làm đầu tư mà không có đòn bẩy tài chính ấy, thì không phải là dân đầu tư. Nói nghiêm chỉnh là như vậy. Nhưng mà khi chúng ta dùng mà chúng ta không biết, mà chúng ta dùng vô tội vạ thì không khác gì dùng cái dây thòng lọng rắc vào cổ. Cái khối lượng cái đòn bẩy nó liên quan đến quy mô. Vì là cái quy mô ở trong thời gian ngắn bạn đẩy quy mô lên kịch kim, nhưng mà thời gian nó rất là nhỏ. Cho dù một lần đó giả sử nó không bị làm sao cả, bạn vẫn kiếm được một ít tiền. Nhưng cái cách làm của bạn đấy là không phải là cách làm bền vững. Cái cách làm bạn làm mà là làm chộp giật trên thị trường tài chính. Có nghĩa là cái T, cái thời gian ấy, nó rất là ngắn. Và ngắn như vậy thì không thể nào sống dai được. Cấm kỵ số 5 mà mọi người hay vấp phải đó là khi mà làm việc thì chúng ta hay vào cái số lượng lệnh quá nhiều, nhìn ở đồ thị quá ngắn và vào quá nhiều và làm cho chúng ta bị rối bời, mù quáng ở trong cái đống đấy luôn. Ở trong quá trình của tôi hướng dẫn anh em thì nó có mấy cái nghịch lý mà nghịch lý này chắc chắn chúng ta sẽ phải vấp phải. Thì để mà chúng ta làm thành để làm trở thành một chuyên gia trong một lĩnh vực thì đâu đó chúng ta những người bình thường thì đâu đó phải cần đến khoảng 10.000 giờ. Thế vậy là cái nghịch lý nó diễn ra ở đây là như này, là vì là chúng ta mong muốn để sớm đạt được cái lượng thời gian tập luyện lớn như vậy cho nên là mọi người có người thì lại chui vào đồ thị bé. Đấy, bởi vì là để mà tăng được cái thời gian tập luyện, tăng được cái thời gian trải nghiệm thì mọi người buộc là chúng ta phải làm với những cái khung như H1 hoặc H4. Đấy, để chúng ta nhìn ra được nhiều mô hình. Chứ nếu mà như mà chúng ta lại phân tích ở trên đồ thị tuần thì nó có thể là rất lâu nó mới có một mô hình diễn ra. Thì để mà tốt nghiệp được 10.000 giờ thì nó lâu lắm. Cho nên là ở lúc bắt đầu thì chúng ta phải nhìn ở đồ thị H4 hoặc H1. Đó, để chúng ta tăng được cái thời gian trải nghiệm và luyện tập lên. Chính vì vậy cho nên là ở cái giai đoạn đầu ấy là chúng ta không được phép làm việc với vốn lớn. Đấy, vì nhất ấy, kiến thức thì ít này, kinh nghiệm ít này, kỹ năng xử lý ít này và chưa có những cái trải nghiệm về mặt tâm lý. Đấy, trải nghiệm thực tiễn ấy. Cho nên nếu như mà chúng ta nhồi vào một cái lượng vốn lớn, bao nhiêu nó cũng hết rồi. Tiền trăm cũng hết tiền trăm, tiền tỷ nó cũng hết tiền tỷ, tiền chục tỷ nó cũng hết tiền chục tỷ. Bởi vì mình không có mấy cái kia vào trong thị trường tài chính nó cuốn nhanh lắm. Chính vì vậy cho nên là chúng ta sẽ phải là một là chúng ta thực hành ở trên tài khoản demo. Hai là nếu có tập thì dùng tài khoản nhỏ nhất mà theo Ketching đó là gì? $600. Đấy. Và tập với cái micro size là 0.01. Cái cấm kỵ số 6 này ấy, là khi anh chị em mới vào thị trường ấy, là anh chị em búa tủa mã nào cũng chiến. Mã nào cũng chiến, mở bảng lệnh ra nó dài cả một găng tay này, nó gồm có 8 thằng khác nhau. Nếu như ông nào mà chiến Forex nào là euro đô, nào là đô yên, nào là bảng Anh, có anh em bị dính nhiều đấy không? Nào là vàng, nào là bạc, nào là dầu. Nó cả hai găng tay này là ở rất nhiều mã lệnh khác nhau, còn có ông chiến chứng khoán thì cả một dai thế này là tất cả có rất nhiều mã. Đấy. Thì cái này nó là cái cấm kỵ số 6 đó là gì? Đó là khi mà chúng ta mới bắt đầu thì chúng ta chỉ nên tập trung vào đúng một thứ thôi. Khi mới bắt đầu bạn đã dàn trải cái nội lực của mình ra quá nhiều thị trường, quá nhiều sản phẩm, bạn không thể nào kiểm soát được, mất kiểm soát. Đấy là cái cấm kỵ số 6. Thì quay trở lại với nguyên lý que diêm là nếu như bạn có số lượng que diêm là vô hạn, mỗi một lần đốt một que này thôi, bạn đốt vào cái nồi này. Đấy, thì bạn đốt hết cả đống đấy thì cái nồi nước này nó cũng không sôi được. Cũng giống như là bạn mới vào thị trường, bạn phân tích vừa euro đô, vừa đô yên, vừa bảng Anh, vừa Canada đô, vừa Úc đô, tóm lại rất nhiều mã. Thế vậy làm cho tâm trí của mình nó phân tán, nó giống như kiểu nguyên lý que diêm ấy. Thì bạn làm hết tất cả số tiền bạn có cũng không thể thành công được và thậm chí là còn mang nợ nữa. Ngày xưa tôi cũng bị vấp phải cái lỗi này. Thấy cái gì cũng muốn vào, thấy cái gì cũng muốn mổ, thấy cái gì cũng muốn chiến, thấy cái gì cũng muốn phang. Thế là mất kiểm soát. Giống như bạn tưởng tượng như cái nồi bạn gióm củi ấy. Nếu như bạn mà lúc ban đầu bạn gióm một hai que thì nó không thể cháy được. Nhưng mà khi bạn gióm cả cái đống củi nó cháy bùng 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 rồi, lúc ấy bạn ném củi tươi vào nó cũng cháy.
Đấy, thì lúc mà trái tốt như thế rồi, quản trị tốt như thế thì lúc ấy mới tách ra, lúc đấy mới làm 2 mã nữa hoặc là 3 mã. Đấy, anh em hiểu chỗ này chứ?